Như trung Mỹ họ thông qua cái hồ sơ yêu cầu của quý vị làm tới cái bước là phỏng vấn lãnh sự sau quý vị đã thông qua thì quý vị sẽ được cấp visa, và sau khi cấp visa thì đó là đã bắt đầu tính đến chuyện đi qua Mỹ rồi đó. Now the four different employers are currently looking for foreign workers to fill vacancies. The first is a food batch mixer. This working in a factory that produces waffles and pancakes. Và đây là những cái hiện tại những cái công việc mà chúng tôi đang có để cho hỗ trợ quý vị tham gia vào cái chương trình MV3 này. Thứ nhất là food batch mixer, có nghĩa là làm cái bánh kẹo đó, là có thể là trộn bột, rồi có thể đổ bột vào mua bánh hay là bánh này. Công việc này rất là đơn giản, không đòi hỏi cái kỹ năng gì cả. There are two jobs available. Either you're pouring the ingredients into the large commercial mixers that makes the batter, or you're at the end of the production line when the waffles or the pancakes come out and you're stacking and boxing the pancakes and waffles. Hiện tại với cái việc mà làm bánh waffles này á, là bánh kẹo đó, tiếng Anh là waffles, thì nó có hai công việc dành cho quý vị. Thứ nhất là mình có thể làm trong cái gọi là trộn bơ, trộn bột này nọ để làm ra cái bánh đó, và có thể là trong cái nhóm thứ hai là sau khi đã bánh ra thành phẩm rồi thì mình có thể là đóng gói bánh này đó, mình làm trong cái gọi là khu đóng gói. Nói chung là không có gì gọi là phải có nhiều kỹ năng cả. And there's another job at a meat processor. This is located in Georgia. It's a meat processing factory, and this is secondary meat processing. It's not in the slaughterhouse, it's after the slaughterhouse, so it's not a dirty job. You're making sausages, you're processing meat, you're wrapping meat, and you're packaging. Cái công việc thứ hai ở đây nó với một cái công ty bảo trợ lao động thứ hai là meat processor, có nghĩa là chế biến thịt. Ở đây chế biến thịt nó không phải là quý vị đi bắt hay giết một con vật nào cả, mà đây là gọi là thịt thành phẩm, có nghĩa là mình chế biến xúc xích đó, không có liên quan gì tới việc giết mổ cả. Two other positions that are becoming or that are now available or soon be available. A chicken catcher. It's exactly like it sounds. If you grew up on a farm, chicken catching won't be a problem. But this will definitely be the hardest job out of all the job opportunities available. Đây là công việc chicken catcher. Cái này tiếng Anh dịch ra tiếng Việt có nghĩa là bắt gà, dùng tay bắt gà, thì đây không có gì gọi là khó hiểu cả. Thì đây có thể coi là công việc nặng nhọc nhất trong cái công việc lao động phổ thông MV3. And then there's poultry processing jobs. This is probably the most popular job and the hardest job to fill, and that's why most jobs in EV3 tend to be poultry processing jobs. They're large factories, often employing 400 or 500 people at a time, and they have a very difficult time keeping staffing at an optimal level. And chicken production or chicken consumption in the U.S. is at record levels. So they can't even produce as much chicken as they need, and that's why these jobs are always available under EV3. Đây trong cái lĩnh vực mà trong cái ngành nghề MV3 này đó, thì cái việc mà chế biến thức ăn gia cầm á, gọi là đây là việc có thể gọi như là phổ biến nhất. Ở đây nó liên quan đến là cắt lông gà ra hoặc là đổ lông gà. Thì đối với những công việc này á, thì cái gọi là cái turnover, cái tỷ lệ người á, mà coi như là họ nghĩ cái việc này á, thì rất là nhiều, nên đó nó gây ra cái tình trạng thiếu hụt lao động khá là nhiều. Vì do đó cái chương trình MV3 này hiện tại nó đang rất là phổ biến tại Việt Nam. There are also a couple skilled jobs that we are looking for employers, or that we have employers that are looking for foreign workers. One is a dental lab technician, and the other is a nurse or nurses. Và một cái như quý vị đã nói hồi nãy, trong cái category của MV3 nó là lao động có kỹ năng. Kỹ năng ở đây thì chúng tôi đã có hai công việc bảo trợ lao động của quý vị, đó là dental lab technician, có nghĩa là kỹ thuật nha, có nghĩa là mình làm răng giả. Cái công việc thứ hai là y tá. Tuy nhiên là đây là công việc đòi hỏi mình phải có kinh nghiệm làm việc. Because they're skilled positions, obviously you have certain educational requirements, certain English language requirements, and certain work experience requirements to qualify. Ví dụ như đặc biệt công việc y tá thì quý vị phải là mình đã được đào tạo, và cái thứ hai là mình phải có kinh nghiệm làm việc và phải có kỹ năng khá là tốt, đặc biệt công việc y tá. I'm now going to talk a little bit about the EB5 Immigrant Investor Program. Và bây giờ là cái chương trình EB5 chứ quý vị đã biết nhiều thì chúng tôi sẽ giải thích cho quý vị nghe chương trình EB5 đầu tiên là như thế nào. There are two programs available under the EB5. There's the original 1990 investor visa, and then the EB5 Regional Center Pilot Program.
Thì chương trình EB5 này nó khởi thủy là EB5 năm 1990. Đây là chương trình dành cho đầu tư định cư với cái mức phí là có thể là $1 triệu. Cái chương trình thứ hai là cái chương trình mà EB5 Regional Center, là những chương trình đầu tư thông qua những dự án nằm trong cái sự quản lý của Regional Center, là những cái trung tâm quản lý của những cái dự án EB5. Under either program, an investor is required to make a stipulated investment into a commercial enterprise that creates at least 10 full-time jobs in the US. Và như vậy nhà đầu tư sẽ bỏ cái tiền đầu tư của mình vào cái commercial enterprise, một cái đơn vị thương mại, và cái đơn vị này phải có kế hoạch tạo ra 10 công ăn việc làm full-time toàn thời gian tại Mỹ. Most people are familiar with the Regional Center program. Under that program, it's currently an investment of $500,000, and the investor must be an accredited investor under U.S. securities law. Và cái phổ biến rất là phổ biến ở Việt Nam, đó là cái mức đầu tư 500.000. Mức đầu tư 500.000 này nó thuộc về cái E5 Regional Center program. Thì cái investor đó họ phải được hội đủ những cái điều kiện của cái U.S. security laws and regulations, là họ phải hiểu những cái điều kiện của security laws, an ninh về tài chính gì đó. Under the original program, requires a minimum investment of $1 million or an investment of $500,000 if the investment's in a targeted employment area. Và đối với cái chương trình đầu tiên, cái chương trình khởi thủy của EB5 năm 1990 thì cái minimum investment là cái mức đầu tư tối thiểu của mình là $1 triệu. Tuy nhiên cái mức này có thể được giảm xuống 500.000 cho những cái khu vực mà gọi là targeted employment areas, là những khu vực đặc biệt để họ lưu tâm để mà họ tăng cái mức lao động, cái số lượng lao động tại khu vực đó. Tại Hoa Kỳ thì ở tại những khu vực đó mức đầu tư là 500.000. Now, as many of you may or may not know, the EB5 Regional Center program, as well as the existing program, are under review by the U.S. government. And what they're going to review is mainly what the investment amount will be. And most people speculate that it will go up, and we certainly think it will go up. Some people here feel it might be as high as 1.35 to 1.8 billion. We don't know the exact numbers, but the existing $1,500,000 will certainly go much higher. We just don't know if it's going to be April or it's going to be in September. Thì hiện tại như quý vị đã có thể biết là cái mức này nó đang được có thể chính phủ Mỹ họ đang review lại để họ xem là có nên tăng cái tiền đầu tư của mình lên hay không, từ là 500.000 tăng lên là 1.350.000, hoặc là từ 1 triệu tăng lên 1.8 triệu. Thì có thể là cuối tháng 4 này là quý vị có thể biết được cái thông tin là có thể tăng lên hay không, hoặc là có thể kéo dài đến từ cái tháng 9 mình mới biết là cái luật đó có thể là thay đổi hay không. Tuy nhiên tại And there are two types of EB5 projects we'd like to talk to you about today. One is with Infreda, and the other is the small cap. And we'll start with the Infreda. Thì đối với công ty chúng tôi thì có 2 dự án mà trong cái chương trình EB5 này, thì cái Infreda là nhà hàng thành lệ nói với chương trình L1 nó cũng có thể được áp dụng cho chương trình EB5. We've already told you about their life-changing wings and their products, as well as their management team, the great reviews they've had in their business. Về bản chất của chương trình đó thì không có gì gọi là khác nhau cả. Về nội dung của chương trình thì không có gì khác nhau. Tuy nhiên là ở đây thì Quan sẽ nói về mức đầu tư của chương trình Infreda EB5 là như thế nào. There are 3 investment options with respect to Infreda. If you're in a TEA, whether it's a regional center or whether it's direct, the investment is $500,000. Thì cái mức đầu tư đầu tiên của chương trình EB5 Infreda là dành cho những cái khu vực mà cần chú trọng vào lao động của Mỹ. Thì đối với cái chương trình EB5 này, đầu tư sẽ là 500.000, cho dù nó nằm trong cái gọi là đầu tư trực tiếp hay là nó ở trong gọi là regional center, thì cái mức đầu tư nó cũng là 500.000. If you're in a non-TEA, your investment will either be $1 million or $1.5 million. The difference between the million and the $1.5 million is if you do the $1.5 million investment, you're also going to own the real estate under which the store is located. Với cái chương trình mà EB5 non-TEA là không phải là nằm trong cái khu vực cần chú trọng về lao động của Mỹ, có nghĩa là bất kỳ khu vực nào tại Mỹ, thì cái mức đầu tư cho chương trình EB5 non-TEA này sẽ là 1 triệu và 1,5 triệu. Tại sao có sự khác biệt như vậy? Bởi vì đối với chương trình 1,5 triệu là nó có cái yếu
đó là quý vị sở hữu cái bất động sản về cái nhà hàng đó, và quý vị mở nhà hàng đó thì quý vị vừa đầu tư để mở cái nhà hàng và quý vị vừa sở hữu cái miếng đất mà cái nhà hàng đó thì xây dựng lên. And for those of you who have looked around at EB5 projects before, the return to the investor under these is substantially better than it is under your traditional EB5 investment. In this particular case, the investors under both options will receive an 8% cumulative preferred dividend each year. In addition, they'll also receive 20% of the net profits. Với cái chương trình đầu tư EB5 trên nhà hàng Freta này thì như là cái sự gọi là cái lời từ cái nhà hàng của kinh doanh của nhà hàng này nó sẽ nhiều hơn so với đầu tư vào L1. Thì 8% đó là 8% là cái dividend cộng gộp lại cho quý vị, có nghĩa là quý vị được hưởng 8% cái lợi tức của nhà hàng cộng với 20% lợi ròng của nhà hàng, và là người đầu tiên gọi là preferred investor, là người đầu tiên được nhận bất kỳ một cái lợi tức hay là một cái lợi nhuận nào từ nhà hàng. You can tell your seminar is going long when you lose the power on your laptop. Những cái laptop nó hết pin rồi, có nghĩa là chúng ta đang dài, thì chắc có lẽ là tôi sẽ nhanh hơn để cho quý vị không phải mất nhiều thời gian nữa. I guess that's a sign I'm going to start to wrap things up. Exactly. This is a little bit about the ownership structure, how it would be under an EB5. This is the example of a $2 million investors making an investment into an EB5 Infreda corporate vehicle. 9.9% will be owned by Infreda management, but 90% by the EB3 or EB5 investors. Okay. Với cái Infreda corporate ownership structure này có nghĩa là cái cấu trúc sở hữu của một cái tập đoàn Infreda là như thế này, là cái chương trình EB5 này nó sẽ kêu gọi hai nhà đầu tư EB5, thì mỗi nhà đầu tư sẽ đóng góp là 1 triệu cho để thành lập ra cái nhà hàng. Như vậy hai nhà đầu tư sẽ là 2 triệu, và cái phần có nghĩa là 90% và 10% còn lại sẽ được đóng góp bởi Infreda EB5. Thì cái phần đóng góp của họ là khoảng là 200.000, như vậy là tổng cho cái structure như vậy là 2,2 triệu. Under this particular investment cycle, there will be 4 Infreda restaurants that are open, each at $500,000. Và như vậy với cái cấu trúc như vậy nó sẽ bao gồm là 4 cái nhà hàng Infreda, và mỗi cái nhà hàng Infreda như vậy là có giá, có cái mức đầu tư là 500.000. Tại sao có thể là như vậy? I'll quickly move through just the steps in the visa processing. Again, being a lawyer, I like to see a legal agreement and legal fees being transferred immediately. Tại sao chúng tôi phải làm như vậy? Có nghĩa là chúng tôi cũng đảm bảo cái số lượng lao động nó được tạo ra nó nhiều hơn cái EB5. Và cái bước tiếp theo nữa đó là những cái bước của cái chương trình EB5 Immigrant Investor Program. Đầu tiên là quý vị sẽ ký hợp đồng với luật sư và thanh toán với luật sư để luật sư tiến hành thụ lý hồ sơ của mình. After the retainer agreement and legal fees have been paid, the non-disclosure agreement, operating agreement, escrow agreement, franchise agreement, and other agreements will be prepared, sent to you to be signed along with the transfer in the investment funds. Và sau khi luật sư ký, luật sư bắt đầu tiến hành thụ lý hồ sơ của mình, thì họ sẽ đưa cho mình tất cả những cái agreements này, có nghĩa là những cái hợp đồng, ví dụ như hợp đồng mua nhà hàng, hợp đồng thuê địa điểm, hợp đồng mua địa điểm, hoặc là những cái hợp đồng về quỹ đảm bảo, tài khoản đảm bảo. Và sau đó sau khi có một loạt hợp đồng đã được ký thì mình sẽ tiến tới là cái việc là transfer of funds, có nghĩa là chuyển tiền đầu tư của mình. After that occurs, the I-526 petition is filed. Currently at USCIS, it's taking anywhere from 16 to 24 months to process the I-526 petitions. Và khi tất cả các hợp đồng của mình đã được ký, mình đã bắt đầu có đủ đầy đủ giấy tờ rồi đó, mình sẽ tiến hành nộp đơn I-526. Thì cái thời gian để process cái đơn I-526 của mình nó sẽ dao động trong từ 16 đến 24 tháng. After the petition is approved, same process as under the EB3. You have the DS-260, which is the civil documentation, followed by the interview at the consulate and then landing in the U.S. Sau cái bước lên đơn I-526, nếu mà mình không qua được cái bước đó, mình sẽ tới cái bước là DS-260, là mình nộp cái đơn DS-260 này vào cái gọi là sự bị mình đi phỏng vấn, và sau khi mình phỏng vấn thành công là tới cái bước là mình landing tại Mỹ. When you land in the U.S., you are initially under the EB5 program, receive a 2-year conditional permanent residency. Within those 2 years, you have to file an I-829 petition, which proves you've made your investment and that you've created at least 10 jobs.
Và sau khi mình đặt chân tại Mỹ thì là mình sẽ được nhận cái thẻ xanh, gọi là thẻ xanh có điều kiện 2 năm. Đây là một điểm rất là tuyệt vời về cái thẻ xanh này. Cái thẻ xanh đầu tiên mình nhận là 2 năm, và sau đó mình sẽ nộp cái đơn. Sau 2 năm đó mình sẽ nộp đơn là I-829 để mình bỏ ra những cái điều kiện ràng buộc của cái ràng buộc trên cái thẻ xanh của mình. The benefit to the infreda program is we know each location employs at a minimum 15 people. That means there's at least 50% more people hired than you need under the program. Và cái điều kiện ràng buộc của chương trình EB5 này đó là cái sự ràng buộc về cái số lượng lao động tạo ra bởi một cái doanh nghiệp tại Mỹ. Thì đối với một cái doanh nghiệp tại Mỹ EB5, các bạn quý vị phải tạo ra được 10 lao động. Tuy nhiên tại mỗi cái nhà Freda thì có khoảng 15 lao động. Như vậy là mình vượt trên cái mức mà yêu cầu của cái di trú Mỹ là 50%. And once the I-290 gets processed, you receive your permanent U.S. green card. Và sau khi cái đơn I-829 của mình đó đã được thông qua thì những cái điều kiện ràng buộc trên cái thẻ xanh của mình đã được bỏ. Thì lúc đó thì mình sẽ nhận cái thẻ xanh không điều kiện và mình tiến hành và mình trở thành ràng buộc thường trú trên Hoa Kỳ. Now the other projects that we're introducing are EB5 small cap projects. And what I mean by small caps is traditionally today in EB5 projects you see $100 million projects, $100 million projects, $200 million projects, huge skyscrapers, shopping malls that are being built. These projects that we're now going to be introducing into the market are projects of $3 to $5 million. Thì thông thường tại Việt Nam thì quý vị thấy là những cái chương trình EB5 đầu tư có những cái tổng số vốn đầu tư những chương trình EB5 khá là cao, có thể là lên 100 triệu cho tháng. Thì cái đó rất là nhiều và nó đòi hỏi rất là nhiều nhà đầu tư EB5. Tuy nhiên là chúng tôi muốn giới thiệu với quý vị những cái là small cap EB5, những cái dự án đầu tư EB5 cỡ nhỏ cỡ vừa. Và tại sao chúng tôi giới thiệu với quý vị cái chương trình này? And what these small cap projects will be consisting of, they're going to be mainly real estate developments. Around the world, everybody knows about real estate. They know about building an apartment. They know about building a townhome. They know about building a small subdivision. This is what we want to focus on because, as I mentioned, everybody understands real estate around the world. And more importantly, the investor is going to be directly involved in the management. They're going to control how the money is spent on the project, so they don't have to worry about waste that you find in the large regional center projects. Tại sao chúng tôi muốn giới thiệu với quý vị những cái chương trình nhỏ và vừa như thế này, có nghĩa là từ 2 triệu đến 3 triệu? Bởi vì chúng tôi muốn quý vị có được cái control, có nghĩa là cái sự kiểm soát trên cái những dự án mà mình tham gia đầu tư nó nhiều hơn. Bởi vì những dự án nhỏ như vậy nó chỉ đòi hỏi khoảng là 2-3 nhà đầu tư thôi, và như vậy thì quý vị có thể là kiểm soát cái dự án của mình được tiến hành lại đâu, và không có một cái dự án và đương nhiên là không có một cái nào nó tốt hơn là một cái dự án bất động sản cả. Thông thường những bất động sản thì với cái mức giá như vậy nó là hợp lý, và quý vị có thể control được cái tiến độ xây dựng cái dự án bất động sản nó dễ dàng cho mình, và như vậy thì yên tâm hơn khi mình đầu tư. And there are properties and developments that we have targeted already in Washington, Texas, and California. We can't give you full examples yet due to securities law, but certainly if you are interested, we can provide you further detail. Ở đây thì chúng tôi không có nói nhiều về cái chi tiết của những dự án của chúng tôi, nhưng mà những cái địa điểm chúng tôi có thể cung cấp cho quý vị để làm những dự án này chúng tôi đang làm, đó là tại bang Washington và bang California của Mỹ. Thì quý vị nào có một cái điều thông tin có thể là liên hệ sau khi cuộc gặp sau này để nói chuyện với Gloria quan nói nhiều hơn về chương trình Small Cap EB5. Thank you for listening, and certainly if you have any questions, Gloria, myself, Stephen, Chang, Haley, as well as Sandra is more than welcome to answer any questions that you may have with regards to any of the items we discussed today. Và sau đây thì quý vị có thể câu hỏi nào để đặt câu hỏi cho quý vị ở đây. Hello, thank you very much for before the one can start asking questions, I would like to summarize what we have learned today. Tóm lại bữa nay đối tác Mỹ giới thiệu rất nhiều chi tiết và cái án là chương trình từ Mỹ, thì để mà tóm gọn lại để cho mọi người có cái gì đọc lại thì ERB thì nó bao gồm 3 chương trình. Thứ nhất EB5 là cái nói cuối cùng, thì EB5 là một chương đầu tư
thì anh chắc có lẽ mọi người cũng nghe nhiều ở T5 rồi, thì bây giờ không có nói nhiều nữa. Chương trình thứ hai là L1, có nghĩa là chương trình lao động thay thế EB5 với luật người ta nói là chương trình L1 là thay thế EB5, có nghĩa là gì? Có nghĩa là mình không đi trực tiếp đi đầu tư, mình đi làm việc ở cái mặt quản lý trong vòng 2 năm, sau đó mình xin đầu tư. Thì cái mức đầu tư rất là thấp, khoảng 250.000, còn 260.000 đó, thay vì phải 500.000 hoặc cả triệu đô la như EB5. Thì trong khi mình đi làm việc 3 năm đó, giờ còn trong vòng đi khác ở cái chương trình L1, cái cuối cùng mà hôm nay Brian có nói là EB3, thì mọi người biết là EB3 là chương trình định cư cho lao động phổ thông. Thì đây là chương trình có thể nói là mở ra cái cơ hội rất lớn cho người Việt Nam mình để đi Mỹ, thay vì phải là bọc đồng tụ gia đình hoặc là kết hôn hoặc là du học hoặc là ở Việt Nam, cái đó tương đối là khó. Thì ở B3 là cái định cư cho người lao động, gọi là lao động chân tay đấy. Thì đó là một cái mà bên CDICS làm rất là mạnh ở thời điểm hiện tại. Thì bây giờ thì chúng ta có khoảng 30 phút để hỏi đáp trả lời quý vị. Thì đặc biệt sau khi tổng thống Donald Trump lên thì chắc chắn là cái chính sách mà định cư của Mỹ có nhiều thay đổi. Thì mọi người cũng hỏi CDICS rất là nhiều về cái này. Thì đây là cái cơ hội để mọi người có thể hỏi thêm cái bên thứ ba về những cái chính sách thì họ làm thêm về những cái nhận định của luật sư từ Mỹ về cái thay đổi sau khi tổng thống Donald Trump. Có câu hỏi giơ tay lên giùm em.